tên và nghĩa các loài hoa trong tiếng Nhật. Một, Himawari là hoa hướng dương. Cái tên nói lên tất cả rồi đúng không? Loài hoa này thể hiện sự chân thành và ấm áp. Asagao, hoa bình tìm có nghĩa là tình yêu ngắn ngủi. Ajisai, hoa cẩm tú cầu với ý nghĩa lời xin lỗi và lòng biết ơn. Suiren, hoa súng, ý nghĩa xa người bạn yêu. Nghe thật buồn nhỉ. Bluebell, hoa chuông xanh cũng là loài hoa mang ý nghĩa về lòng biết ơn. Sob, hoa diên vĩ, ý nghĩa tin tốt, tin vui. Lá bên đá, hoa bài hương, loài hoa mang một màu tím nhưng cũng thể hiện cho sự thủy chung, tình yêu bền bỉ. Kiku, hoa cúc, quốc hoa của Nhật thể hiện sự cao quý, tin tưởng, tinh khiết. Kimokuse, cây mộc hoa vàng, ý nghĩa chân lý, người cao thượng. Cosmos, hoa cánh bướm, loài hoa thể hiện cho sự sạch sẽ và tình yêu. Akaibara, hoa hồng đỏ, không cần nói hẳn nhiều bạn cũng biết đây là loài hoa thể hiện cho sự lãng mạn. Carnation, hoa cẩm chướng, đây là loài hoa được dùng để tặng nhiều cho ngày của mẹ, nó thể hiện cho tình yêu và sự biết ơn. Tsubaki, hoa trà, là sự khiêm tốn, thận trọng. Sakura, hoa anh đào, loài hoa không thể không nhắc đến khi nói đến đất nước Nhật Bản, mang ý nghĩa vẻ đẹp của trái tim. Thế còn các bạn thích loài hoa nào?